địch thân niệu khí, tự mình rửa sạch bô, personally scrubbing the chamber pot. Thái sử gia nhân có thiếu gì, đích thân hầu hạ mẹ luôn khi, rửa bô tiểu tiện ngày đôi bận, cơm nước bưng dâng đúng lễ nghi, lỗi lạc thơ văn đời tán thán, bẩm sinh đạo hạnh khó ai bì, đình kiên hiếu tử chân thiên tánh, cần chánh thanh liêm bậc nhất nhì. Người đâu? Lão gia có việc gì sai không? Lão thái thái thức dậy chưa? Bẩm lão gia, lão thái thái vừa mới thức dậy. Ta phải đi thăm lão thái thái ngay. Tinh thần của mẹ hôm nay có tốt không? Tốt, tốt lắm. Mẹ, dùng thử chút cháo này xem, mùi vị cũng ngon lắm. Được, được, để ta nếm thử. Không tệ, cũng ngon lắm. Lão gia thật là hiếu thảo. Phải đó, lão gia làm quan đã lâu rồi mà một chút cũng chẳng giống. Đúng đó, tuy làm quan nhưng không ngại rửa bô của lão thái thái. Mồ hôi ấy chúng ta còn không dám nghĩ huống chi là làm. Còn lão gia một chút cũng chẳng thèm phiền. Chẳng những thế mà mỗi ngày đều tự tay rửa lấy. Lão thái thái thật là diễm phúc. Ấy, lão gia đến kìa. Đứa con này vẫn cứ không vâng lời. Mẹ, con không vâng lời chuyện gì? Con đó, mẹ bảo nhiều lần rồi, các đồ đi tiểu tiện hãy để cho các gia nhân làm là được rồi, mà con khăng khăng vẫn không chịu nghe. Mẹ à, đây là việc mà Hà Nhi cần phải làm, xin mẹ đừng trách nhé. Con đó cũng phải để ý thân phận của mình một chút. Con là một vị quan, để cho người ta thấy sẽ bị chê cười đó. Là bổn phận của việc làm con, có gì mà phải sợ cười? Hê, ta thiệt nói không lại con. Mẫu thân, Hà Nhi xin cáo lui. Lão thái thái, tới giờ ngủ rồi. Ờ, tới giờ ngủ rồi à.
Hoàng Đình Kiên sinh vào đời nhà Tống, làm đến chức quan thái sử. Ngoài ra, ông còn là nhà thơ văn, tài ba lỗi lạc. Hoàng Đình Kiên có người bạn là Tô Đông Pha, và họ được mệnh danh là hai nhà thi sĩ Tô Hoàng. Ông có bẩm sinh thiên tánh, hiếu thuận phi thường. Tuy làm chức quan cao, địa vị hiển hách, nhà có nhiều đầy tớ hầu hạ, nhưng ông luôn tự mình săn sóc mẹ. Hằng ngày đều tự tay rửa sạch bô đi tiểu tiện của mẹ mình, dù dơ bẩn cách mấy, ông cũng đích thân làm. Có kệ khen rằng: quý hiển văn thiên hạ, bình sanh hiếu sự thân, thân tự địch niệu khí, bất dụng tỳ thiếp nhân. Quý hiển thiên hạ hay, sống đời hiếu kính mẹ, tự mình rửa sạch bô, tùy thiếp chẳng sai làm.